Xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Coding VLSA Việt Nam ha. Đây là bài số 11 của series học Verilog cơ bản cho người mới bắt đầu. Bài ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục làm một bài tập thực hành để củng cố kiến thức. Các bạn có thể xem lại những phần trước ở link bình luận ở phía bên dưới từ phần 1 đến phần 10 nha. Thì bài hôm nay chúng ta sẽ làm một bài tập nhỏ đơn giản để củng cố kiến thức của mình. Bây giờ mình sẽ bắt đầu luôn. Đây là đề bài của ngày hôm nay. Viết code Verilog bộ phát hiện số nguyên tố với các thông số sau. Đầu vào của hệ thống là một số nhị phân 4 bit. Nếu số đó là số nguyên tố, đầu ra đầu tiên sẽ có mức logic 1. Ngược lại, đầu ra thứ hai sẽ có mức là logic 1. Thiết kế cần phải có xung lốc đồng bộ. Chúng ta sẽ cùng phân tích bài toán này một chút. Chúng ta có một số nhị phân, đầu vào là 4 bit, có nghĩa tầm bậc của nó sẽ đi từ 0 cho đến 15. Vấn đề của bài toán này là cần tìm ra được bao nhiêu số nguyên tố trong khoảng từ 0 đến 15. Và thiết kế cần phải đi theo một xung lốc đồng bộ. Ở đầu ra sẽ có hai tín hiệu. Nếu phát hiện được số nguyên tố thì một tín hiệu sẽ có mức logic 1. Ngược lại, nếu số đầu vào không phải là số nguyên tố thì tín hiệu còn lại sẽ có mức logic là 1. Bây giờ chúng ta sẽ phân tích đề bài một chút. Phân tích đề bài. Chúng ta có một xung lốc đồng bộ. Mình có một số nhị phân 4 bit đầu vào có giá trị từ 0 tới 15. Đầu ra mình đặt là hai tín hiệu prim và not prim. Prim có mức logic 1 khi là số nguyên tố và not prim có mức 1 khi không phải là số nguyên tố. Về mặt logic, rõ ràng rằng số nguyên tố trong khoảng từ 0 đến 15 sẽ là những số 2, 3, 5, 7, 11, 13. Còn các số khác không phải là số nguyên tố. Phân tích đề bài cho thấy rằng đây là một bài toán không quá khó khi tầm bậc chỉ là 4 bit. Nhưng bạn thử đặt câu hỏi, nếu tầm bậc của số là 8 bit hay 16 bit thì sao? Đó là câu hỏi các bạn nên suy nghĩ cách giải quyết. Bây giờ mình sẽ đến với code Verilog. Module thực hiện code Verilog. Chúng ta có một module tên là Prim Detector. Module này có input là xung lốc và một số vào number 4 bit. Đầu ra chúng ta có hai tín hiệu, đó là prim chỉ định sẽ bằng 1 khi phát hiện được số nguyên tố và not prim chỉ định bằng 1 khi đầu vào không phải là số nguyên tố. Chúng ta có một cặp on way begin end. Trong on way sẽ có một câu điều kiện dạng case number. Rõ ràng với những case 2, 3, 5, 7, 11 và 13, chúng ta có được đây là số nguyên tố. Chúng ta sẽ set tín hiệu prim được gắn bằng 1 và not prim được gắn bằng 0. Ngược lại, ở trường hợp default, prim sẽ bằng 0 và not prim sẽ bằng 1. Đây chính là module phát hiện được số nguyên tố với đầu vào là 4 bit. Bây giờ chúng ta sẽ đến với code testbench để kiểm thử module Verilog của mình. Ở module testbench, chúng ta gọi lại module Prim Detector để có thể kiểm tra được module này. Chúng ta cũng khai báo những biến đầu vào gồm có xung lốc, number, why prim, why not prim. Ở cặp initial begin end, chúng ta bắt đầu giả lập các đầu vào bằng cách tạo một xung lốc có chu kỳ delay là 5 đơn vị. Cứ mỗi 5 đơn vị thì xung lốc sẽ đảo một lần. Một vòng lặp for đi từ 0 cho đến 15, và vòng lặp for này sẽ thay đổi giá trị của số number để dò tìm từ khoảng 0 đến 15 có những số nguyên tố nào. Chúng ta có một cặp for integer y bằng 0, chấm phẩy y nhỏ hơn 16 và tăng y một đơn vị để cho số number này có thể chạy được. Cuối chương trình chúng ta có một dòng $stop, đó chính là stop simulation. Các bạn có thể chạy code testbench này bằng module sim hoặc Verilog, tool Verilog như Vivado đều được. Ok, như vậy chúng ta đã kết thúc bài học hôm nay. Bài hôm nay chúng ta đã học về cách dò tìm một số nguyên tố với đầu vào là 4 bit. Đây là một bài tập
không quá khó nhưng nó sẽ cũng có kiến thức cho các bạn, đặc biệt là về ngôn ngữ Verilog, hiểu biết một bài toán, phân tích một bài toán và cách thực hiện một bài toán bằng ngôn ngữ Verilog như thế nào. Đây là những kiến thức rất nền tảng để các bạn có thể làm được những thiết kế chuyên sâu hơn sau này. Nếu có bất cứ comment gì, các bạn có thể để lại comment ở phía bên dưới. Mình sẽ dành thời gian để trả lời cho các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo.